Em chào chị ạ. Vâng. Dạ chị ơi, chị cho em hỏi là nhà chị có cái gì thu hoạch để mang ra chợ bán không ạ? Ví dụ, Mình có đỗ với cả có cà pháo. vâng ạ. Vậy thì chị bán bao nhiêu tiền một cân ạ? Chị bán đỗ loại nào ạ chị? Mình chỉ có đỗ dài Vâng. Chị bán bao nhiêu tiền một cân ạ? 2.000 một cân em ạ. Vâng ạ. Vậy thì vườn của nhà chị ở bên này đúng không ạ? Vâng. Em đấy thì ta hái đấy. Vâng. Vâng, em ra hái rồi, lúc nữa em quay lại tính tiền với chị nhé. Vâng. Vâng ạ. Đỗ đẹp và dài quá. Ở chỗ này hơi cao. Chủ nhà có sẵn một chiếc ghế này, mình lấy về cắt, chứ chỗ này cao quá không với được. Cái này có nhiều thế. Cắt bằng dao chậm quá, chắc là hái bằng tay cũng được.
Chỗ này nhiều thế.
Không biết là tiến độ khai thác đến đâu rồi. Theo tôi nghĩ thì là mình cứ vào mình hỏi trực tiếp chị đấy thì sẽ Đúng rồi. Thì dự định của tôi cũng là vào hỏi xem là tiến độ của chị đấy đến đâu rồi để nhanh chóng còn vận chuyển về nước. Hôm nay trời nóng lực nhỉ? Hôm nay oi hơn bên Việt Nam. Đúng rồi. Đấy, tay chị. Chào chị. Ni hao. Chào chị nhé. Lại bạn xin cho. Hôm nay trời nóng nhỉ? À, chị chu đáo đấy. Không đâu. Đến ăn lời là Bây giờ chẳng đâu. nó xảy ra bạn. Chị, em có luôn nhá. Chị chu đáo quá. Chắc đi. À, thế thì là bạn này. Này chị thấy lại chứ đi有什么事吗？ Chị ấy hỏi là hôm nay mình tới đây là có việc gì không? Thì cũng không có việc gì đâu. Hôm nay cũng bọn em sang đây cũng hỏi tiến độ xem là khai thác gỗ đến đâu ấy mà. Nó bạn nhé,今天我们来想问你就是那个木啊，砍到哪里了？看一块的，现在剪的一半了哦，砍的一半了哦，差不多了。 Chị ấy bảo là một đồi ấy thì khai thác gần hết rồi. Cũng có nghĩa là cũng còn một thời gian rồi, 2-3 ngày nữa, xong rồi. Thì, hôm trước bọn em đến đấy thì thấy khai thác được 2 xe rồi. Rồi, không biết là khai thác hết đợt cây đấy được bao nhiêu xe rồi. 现在的话就是我们砍完那块的话，就是拴起来的话，就是装满了几车啊。现在还不知道啊，看完才知道的这种啊。 Chị ấy bảo là cũng không nắm chắc được, vì bây giờ phải là khai thác xong thì mới biết khoảng bao nhiêu xe. Vậy mời chị uống nước nhé. Tôi xoay vào không? Hôm trước thì tôi cũng đã dặn chị là khai thác đồi mỡ. Nếu mà như chị nói là khai thác được gần hết một đồi thì tiến độ cũng khá là nhanh. Chắc là cũng được chừng 50% nữa. Thì chắc là cái đồi mỡ đấy cũng được khoảng độ hơn 50%. Chị theo như chị nói thì còn là 2-3 hôm nữa là xong mà. Nếu mà tiến độ khai thác như vậy được thì theo tôi nghĩ là chúng ta lên kế hoạch vận chuyển gỗ về thôi. Chừng có về Việt Nam. Không thì ở chỗ xưởng của tôi ấy, thì đang thiếu gỗ để làm. Còn lại là để gỗ lâu bên này thì nó cũng không tốt. Nó sẽ khô mà mít hỏng hết. Nên là anh cứ trao đổi với chị là bảo chị sắp xếp người vận chuyển gỗ cho tôi. Vâng, để tôi nói với chị. Ấy nó bạn nhé à. 现在的话，你那边差不多就砍完了。现在老板呢想你帮我们送回越南，送那个木啊。哦，就是砍到哪里的话，我们要送到哪里？要不然的话，就天气啊太炎热的话就烂完了。 那老板这样说，明天我安排车来，拉到口岸给你们哦。好吗？这样thử你跟老板说一下。 Chị ấy cũng nói là nếu mà anh đã nói như vậy ngày mai chị sẽ cho dừng lại khai thác để bây giờ bốc lên xe trước và vận chuyển về cửa khẩu trước cho mình. Nên là mai là những chỗ nào mà khai thác rồi là mai sẽ là vận chuyển hết. Như vậy thì tốt quá rồi. Nhưng mà tôi vẫn mong muốn là có thể là vừa vận chuyển vừa khai thác thì nó sẽ nhanh hơn. Nếu mà ví dụ mà thiếu người ấy, thì có thể là thuê thêm để làm.
Ý anh là muốn thuê thêm công nhân về để vừa vận chuyển vừa khai thác đúng không? đúng không? Có thể tôi nói. Đấy là bạn nhé. Lão bản nói hoa cho chứ xảng cho chứ vẫn ipan khảm mu hay ở ipan nói hoa cho chứ mình la hô tao cửa ăn à tha xua cho giúp của nó hoa của mình có câu dần cung nó hoa gì cái gì trai chảo tô lấy chỉ cơ 现在他意思说，叫我找那个工人多几个人是吗？对，好的。那现在人工呢，有的做不习惯的他会慢一点哦。 然后今晚我回去了，我才打电话问他们一下。如果这样子了，我多找几个吧。就是他们那几个呢不会做的话，那个费用会不会高一点？肯定咯，这个如果他看得快啊，我们赶时间啊，他们肯定会加费的哦。好的。那你跟老板说。Chị ấy nói là như vậy thì cũng được thôi, bởi vì là chị ấy cũng có thể kiếm được người ở bản địa ở đây để làm cho mình cho nhanh ấy. Nhưng mà tại vì là một số người mà người ta làm không chuyên nhé, với lại khả năng như vậy thì thời gian sẽ là bị không được nhanh như đội chuyên nghiệp này. Với lại mình muốn nhanh thì bây giờ chi phí sẽ phải bỏ ra nhiều hơn. Thôi thì phải chấp nhận thôi. Bây giờ chúng ta cần tiến độ nhanh sớm lên nữa. Thôi thì để lâu nó sẽ không tốt. Với lại tôi còn phải về nhà xem sắp xếp công việc ở nhà nữa. Với lại đội anh em công nhân ở nhà cũng không có công việc làm ấy. Tôi rất là sốt ruột. Trong chuyện này nữa tôi chỉ tham gia với anh thôi, thì anh lên bàn lại về cái khoản chi phí với lại chị ấy xem là như thế nào. Ví dụ là bây giờ mình bỏ ra một khoản chi phí bằng đó mà hai bên thỏa thuận rồi thì sẽ cho chị ấy một cái thời gian nào đó cụ thể, một cái thời gian nghĩa là khai thác xong á, Có thể là chi phí nó cao hơn một chút cũng được. Tôi chấp nhận. Biết sao là hàng hóa nó kịp tiến độ. Tôi còn về tôi báo cáo sếp ở nhà nữa. Rồi tôi hiểu điều đó, nhưng mà ví dụ là bây giờ mình có cần phải đưa ra cho chị ấy một thời gian là ví dụ 1 tháng hay là 2 tháng mình đồng ý bỏ chi phí cao á. Bây giờ mình có cần nói với chị ấy là trong vòng khoảng 1 tháng hay là 2 tháng gì đó. Thế là chắc chắn rồi. Ví dụ mà từ trước đến giờ mà khai thác được một đồ như vậy thì nó chỉ còn một nửa thôi. Thì cố gắng làm sao cái tiến độ nó cũng bằng cái thời gian là được. Thế thì tôi nói với chị ấy. Thì anh cứ trao đổi với chị đấy đi. Ví dụ như khai thác nốt đồ còn lại, chi phí bên chúng ta phải bỏ ra bao nhiêu thì anh cứ nói với chị đấy xem là với chị đấy như thế nào và liệu có thịt tiến độ hay không. 哎，老板娘，到现在我们的老板想问你那个加费用啊，然后你们这边想加多少？就如果的话，我们现在想快，那你能多长的时间能砍完那个木？那今晚我问那个人工一下，他加多少，然后喊多少时间，我才能跟你们说哦。 Chị ấy có nói là tối nay ấy, chị ấy sẽ nghĩa là kiếm thêm người và hỏi xem là người ta sẽ là tăng bao nhiêu tiền và cái số thời gian mà để mà làm, nghĩa là để khai thác xong tất cả những đồi đó cho mình á là bao nhiêu thời gian, thì để tối hôm nay chị ấy sẽ gọi mọi người đến rồi là bàn. Nhưng mà là được không? 那这边就行了。 好的，这个我懂了，尽量哦。尽量khảo phay tiền bạc. 好。 Chị ấy nói là chị ấy sẽ cố gắng làm nhanh nhất có thể cho mình. Thế cảm ơn chị nhé. Tôi thấy gỗ bên này cũng khá là nhiều nhỉ. Nhiều, lúc nãy tôi cũng đi dọc bên bờ đường đây này, chị ấy khá là nhiều. Có nhiều gần gấp đôi ở bên Việt Nam ấy. Bên này chắc là người ta ít làm. Đúng rồi, tôi cũng có tìm hiểu với một số người bạn bên này cực kỳ ít những công ty gỗ như Việt Nam mình. Mà tôi thấy hôm nọ cái đồi mỡ mà khai thác ấy, tôi có lên đấy khảo sát thì
cái gỗ cắt ra cũng rất là đẹp. Nó cái thớ gỗ của nó thì tròn đẹp. Cái cũng phải chuẩn bị 7-8 năm rồi. Thì cái banh nó thưa biết rồi. Thế là chất lượng gỗ bên này anh thấy là ổn đúng không? Cái này là tốt rồi. Nếu mà chuyến này về mà công việc suôn sẻ thì chuyến sau tôi sẽ quay lại đây mua tiếp. Tại vì là nếu mà là như vậy thì tôi nghĩ là anh nên là nhờ luôn chị bên này, vì chị bên này là thứ nhất chị mình bản địa, thứ hai nữa về khoản về khâu mà khai thác ấy, khai thác và vận chuyển về cửa khẩu cho mình ấy là chị rất là dành, nên là Đúng rồi. mình nên tìm những đối tác như vậy. Đúng rồi.
đầy vui rồi. Cuối cùng cũng đã xong. Mình sẽ để lại một phần mang về nấu ăn xem có ngon không. Lu ơi, đi về thôi nào. Lu. Đi về nào Lu ơi. Chị ạ, chị ơi em tính tiền giúp em đấy ạ. Túi của nhà chị tốt nhà chị nào. Tổng là 8,5 cân chị ạ. Cái
cái gu của em là 1 cân, tổng là 7 cân rưỡi chị ạ. Nãy chị có bảo là 2.000 1 cân đúng không ạ? 7 cân 10, 5 cân là 12 à? Đúng không chị? 7 12 là 14 với 5 bạn nữa Dạ. là 15.000. Vâng ạ. Em gửi tiền chị. Em gửi chị ạ. Vâng. Vâng. Này, em bé đáng yêu chị nhỉ. Mà ngoài đỗ này ra thì nhà chị có trồng những cái loại gì không ạ? Ngoài đỗ ra thì nhà chị còn nốt đắng với dưa chuột với cà pháo đấy nữa thôi. Vâng. Nó cũng nên thu hoạch rồi chị nhỉ? Vâng. Vâng. Thế để hôm nào em qua đây em thu hoạch chị nhé. Vâng. Em bé đáng yêu thế. Thôi em cũng xin phép em về luôn đây chị ạ. Vâng. Chị đang ăn cơm ạ? Cho nửa lan từ trước. Vâng. Em cũng về luôn đâu. Em chào chị nhé. Chào em bé nhá. Bye bye. Em bé được mấy tháng rồi chị? Có được gần 4 tháng rồi. Vì em bé đáng yêu cấu khịnh nhỉ. Chào em bé nhá. Chào chị. Mà tôi thấy căn nhà gỗ này cũng khá là lâu đời ấy nhỉ. Tôi cũng thấy lâu lâu rồi đấy, nhà này chắc cũng phải đời trước để lại chứ. Còn ở bên mình thì hiếm có những cái loại căn nhà bằng gỗ này lắm. Cũng khó nhưng mà kiểu là những cái gỗ chắc cũng không được cái gỗ như ngày xưa vậy đâu. Đúng không? Gỗ này gỗ từ ngày xưa lâu lắm rồi ấy. Không biết là chị đang làm công trình gì đây mà xây xung quanh nhà này, mà lại còn rất là nhiều anh em công nhân làm đây nữa. 哎，老板娘啊，你现在你在这个里搞房子啊，还是搞什么了？我搞那个工地小小开机搞那个粉的。哦，开始搞那个粉啊。对。Chị nói là chị ấy đang cho anh em sửa soạn lại nhưng mà để làm một cái xưởng bún khô ở đây á. Như vậy là tốt đấy. Cả phần đó yêu lại trên liễu giờ phần xưa à. Chị ấy bảo chuyến sau nếu mà tôi với anh mà có sang ấy thì đến nhà chị ấy ăn thử bún nhà chị ấy. Không biết là bún bên này có ngon bằng bún bên Việt Nam không? Thực ra thì tôi cũng ăn khá nhiều rồi nhưng mà về cái vị ấy thì mỗi một vùng miền một khác, cho nên là với lại ở bên này thì thường thường người ta ăn cay á, nó sẽ bị áp đi rất là nhiều những cái mùi đồ ăn. Đúng không? Sẽ tíในเป็นลาวันหลายจะเป็นขั้นเทนชี่สมัยยัง Thiên chi cho nên để cái sao mà tôi biết là đặt เจ้าตัวกันยังนั้นยังอ๋อหน้าเฮอซื้อสมัยยัง cho bên của mình hơi sư nó hoa cho bên kiểu sư tiền la cho chủ của mình hay mấy xí quan này cho về หน้ายันนานก็ซื้อแล้วอ๋อจะ sư เป็น la thì ซื้อแล้ว xảo la này cho bên la là thay tô rồi. Chị ấy hỏi là mình sang bên này rồi là không khí và là đồ ăn ở bên này á mình có quen không, thì tôi cũng trả lời là bây giờ bên mình thì lại ăn ít cay hơn ở bên này, và thời tiết ấy thì là bên này thì cũng giống Việt Nam thôi. หน้าในวันลาวันจะ下小弟看我这样做工得不得 Chị ấy có hỏi là như cách làm việc của chị ấy với mình như vậy thì anh cảm thấy là ok không? Thì cái đầu tiên thì tôi cũng muốn cảm ơn chị thì đã quan tâm đến anh em chúng tôi. Tôi thấy là đồ ăn thức uống này rất là tốt, rất là đủ dinh dưỡng, đồ ăn rất là ngon. Mà như chị cũng hỏi là cách làm việc của chị có được hay không thì theo tôi là chị làm rất là tốt, công việc rất là hiệu quả. Với cái tiến độ như này thì tôi cũng mong muốn là sang tháng sau thì sẽ xong công việc này chúng tôi mang cũng về nữa. 哎，老板娘，就是我们老板说，谢谢你就关心我们第一，第二的话就工作，就是看你做这样的工作就是很快，我们老板，就现在就
一点担心都不用担心到你，都谢谢你，感谢你，就帮我们做快一点。 Cái là bạn sau bố yêu xe ở bố yêu thuê chi ở Chị ấy bảo là đừng khách sáo anh ạ. Thế là được rồi. 小弟，你问老板啊，还要树吗？我们生的有树好多的，他看见我的卖到越南去啊，然后我们生的来问我的，还问老板还要不要买树啊？哦，就是我们这里还有木很多是吧？对呀、哦，好的好的。是我的生的有好多树的。Ừ. Ok. À, chị ấy có hỏi là chúng ta còn có dự định mua thêm gỗ nữa không? Tại vì là khi mà dân làng ở đây á, thấy là chị ấy có bán được gỗ cho bên anh á, cho nên là dân làng cũng đến hỏi chị ấy là bên mình còn mua gỗ nữa không? Về cái vấn đề này thì chúng tôi vẫn sẽ mua thêm, nhưng mà trước mắt thì phải vận chuyển hết cái số hàng này về đã, rồi cái việc thu mua sau để tính sau. Còn nếu mà anh cứ vào với chị ấy là có gỗ thì gom lại cho tôi, rồi khi nào tôi sang sẽ mua một hệ. 哎，老板娘，就现在我们老板说，就是我们先砍完这个，先拉回越南先，还有别的话就是过后我们再过来吧。好吧，那我们再谈这个。好的好的。现在就是在这边，如果有的话，你就全部收起来，收起来一下。那过后我们过来的话，我们一起去买吧。放心吧，这里树很多的啊。Có nghĩa là chị ấy bảo là cứ yên tâm đi, ở bên này gỗ rất là nhiều, nên là chúng ta có thể là mua được dài hạn ở bên này. Thế là tốt quá rồi. Thời gian mà từ hôm tôi và anh sang bên này ấy, thì tôi cũng thấy bên này mưa bão rất là nhiều. Không biết là với cái khí hậu như vậy, mưa nhiều như vậy ấy, thì có ảnh hưởng đến cái việc khai thác hay không. Mà tôi cũng lo cho anh em công nhân là khai thác mưa gió này cũng rất là vất vả, vận chuyển đường đi lại cũng rất là khó khăn. Thì anh thưa gửi lời của tôi đến chị đấy xem là công việc như nào mà khai thác nó có vất vả hay không, đường đi lại nó có dễ không. 哎，老板娘，我们老板说，就是在这边呢，就是那个天气啊，每天得大风大雨的，下雨了很大的，就怕我们的员工在那里啊，做这个不安全。谢谢老板关心到人工哦。这里是我们的在山上啊，有风很大，但是人工啊，在这里啊，他们习惯了。哦，习惯了是吧？习惯了也不怕哦。他们懂的，如果下雨大，他们也不会出去的哦。还有那个路况啊，现在就是下雨的话，这样我们能拉货吗？如果下雨就不能拉，如果不下雨就能拉了，这个很快的。Chị ấy nói là ở đây ấy thì nói chung là vùng đất này nên là địa thế sẽ cao hơn những nơi khác, cho nên là gió to và mưa lớn ấy thì anh em công nhân cũng quen rồi. Và cũng cảm ơn anh là đã có người quan tâm đến anh em công nhân, cho nên là anh em công nhân ở đây ấy thì là quen với khí hậu ấy, cho nên là sẽ có những cái biện pháp an toàn khi lao động, nên là anh cũng không phải lo về vấn đề này. Như vậy thì tốt quá rồi. Tôi chỉ lo là nhất là tiến độ là cái đầu tiên, còn lại là sức khỏe của những người lao động thôi. Mà có một điều tôi muốn nói với chị là nếu mà vận chuyển ấy, thì chị cứ chọn những xe nào lớn nhất ấy, vận chuyển sang cho nó thuận tiện, nó không phải chia ra nhiều xe, nó rất là phức tạp. Có thể là chi phí cao một chút cũng được, nhưng mà nó nhanh hiệu quả là được. 老板娘，现在我们老板想的话，你帮我们拉货拉个木到河岸呢，就是你找哪部车就大一点的，不要找小哦，
đâu giúp của là hoa là cái phê dung là hơi cao với tiền là hoa tiền một quan chi là đâu giúp của mình lao bản nó chẳng khoai 放心吧哦，这个如果这样子，明天我要叫大师来，大师来拉到口岸thì你们哦。 chị ấy nói là bởi vì là những ngày mưa thì cũng sẽ không có thể là mình chở được hàng ngay đâu, nhưng mà nếu mà những ngày nào nắng ấy thì chị cũng sẽ là điều những cái xe mà lớn và nhanh nhất có thể để có thể là, bởi vì ở đây là thời tiết nó thất thường ấy, cho nên ngày hôm nào mà nắng ấy là chị sẽ điều những xe lớn nhất để vận chuyển cho nhanh. Như vậy thì tốt quá rồi. Nó sẽ nhanh cho hỏng. 如果不下雨，大车肯定进去的；如果下雨的，大车不进去不了的哦。 Còn một điều nữa là chị em nói là ví dụ là nếu mà ngày mưa mà chúng ta mà muốn hàng ra được nhanh ấy, thì cũng không thể nào xe lớn cũng không vào được, cho nên là phải tăng bo những xe nhỏ ra ngoài. Như vậy cũng được, miễn sao là kịp tiến độ của tôi mà. Tôi quyết định như vậy thôi. 就是刚才我们有说过了，就是我们可以加费用，就是那个时间呢，你要按给我们一个时间。 好的，那今晚我跟那个人工商量一下先，然后我才通你的电话号码哦。 Ok ok. Có nghĩa là chị ấy nói là về tiến độ ấy thì chị sẽ giữ đúng mức như vậy, nhưng mà tối hôm nay chị sẽ họp bàn với lại anh em công nhân xem là bao nhiêu lâu thời gian. Nếu mà cũng như tôi nói rồi đấy, nếu mà khi nào gỗ vận chuyển về đến cửa khẩu thì tôi sẽ đưa 100% tiền cho chị. 哎，老板娘，我们的老板说，就是那时候你拉到可岸玩给我们的话，这个木啊，那还有那个合同，我们写合同那天呢，还有那多少的话，我们全部都开给你玩了哦。好好好，好的， Ok. Na xem thế rằng hả? 好的，好的。 Chị ấy đồng ý như vậy. Như vậy là được rồi. 好好，谢谢哦。
đỗ đi ạ. Bán đỗ em ơi. Vâng ạ. Cho anh 1 cân. Vâng. Em bán 10.000 một cân anh ạ. Vâng. Anh bốc đi ạ. Ở đây anh cầm túi anh lấy như nào cũng được mà. Bữa nay em vừa mình hái nên là tươi lắm anh ạ. Vâng. Từ em lại bằng này được 1 cân rồi. Của anh chỗ này 1 cân, của anh là 10.000 ạ. Anh được tiền. Vâng, em cảm ơn ạ. Hôm nay Vâng là ạ. Cô ơi mua đỗ đi ạ. Vâng, đỗ bao nhiêu? Mình chả bán 10.000 một cân cô ạ. Vâng. Cô lấy 1 cân ạ. Vâng. Cô ủng hộ cháu để cháu bốc nhé. Đỗ này cháu vừa mới vặt nên là tươi lắm cô ạ. Vâng. Cái này mang về xào ăn ngon lắm ạ. Đây, cháu xem được 1 cân chưa ạ? Của cô được 1 cân ạ, của cô 10.000 ạ. Vâng, thế cảm ơn cô ạ. Vâng. Vâng ạ. Có về nhá. Vâng ạ, cô về. Có rảnh không? Cô ơi mua đỗ đi ạ, cháu bán 10.000 một cân ạ. Cô lấy 1 cân ạ. Cô nhặt đi ạ. Bốc của cô đi. Cô hướng để cháu đỗ này cháu vừa mới hái nên là tươi lắm cô ạ. Nên mang về mình xào hoặc là một canh ngon lắm ạ. Thế là được 1 cân. Cái chỗ này 1 cân, cháu lấy cô 10.000 ạ. Thế cảm ơn cô ạ. Vâng ạ. Đỗ này non quá. May là hôm nay mình hái được một vườn đỗ non. Người ta thích mua những cái loại đỗ non như vậy. Cái loại cả chủ vườn dễ tính nữa. Khi nào mình sẽ quay lại đấy mua tiếp. Chị ấy bảo ở đấy còn rất là nhiều hoa quả nên thu hoạch nữa. Để nếu mình sẽ đi vào chỗ đấy thu hoạch tiếp. Chị ơi mua đỗ đi ạ. Có tiền cân đỗ đi em. Em bán 10.000 một cân chị ạ. Lấy cho chị 1 cân. Vâng, chỉ lấy 1 cân ạ. Đỗ này chỉ cần riêng nữa ạ. Đỗ này vừa mình hái nên là tươi lắm chị ạ. Đỗ này non, chị cũng thích ăn cái loại đỗ nó non như vậy nha ạ. Vâng. Chị 1 cân rồi ạ. Chị 10.000 ạ. Lấy tiền tiền. Em gửi chị ạ. Em cảm ơn chị ạ. Vâng ạ. Chị ơi mua đỗ đi ạ.
Vâng ạ. Đỗ em bán là 11 cân chị ạ. Mình là rẻ đấy. Vâng. Lấy thử một cân. Non nhỉ? Vâng, đỗ này em hái non. Cái này mang về xào nấu canh ngon lắm chị ạ. Kiểu nó non ngọt. Chưa được 1 cân chị ạ. Bác thêm tí nữa là được. Thêm 1 cân thì em lấy chị 1 cân tròn ạ. Để chị 10.000. Em về chị ạ. Vâng, em cảm ơn chị ạ. Vâng. Bà ơi mua đỗ đi ạ. Vâng ạ. Áo tiền cân đấy. Để bán 10.000 1 cân bà. Và cầm một cháu để cháu bốc vậy ạ. Đỗ này cháu vừa mới hái nên là tươi lắm bạn. Cái đỗ này non mang về xào ăn ngon lắm bạn. Đẹp. Vâng ạ. Vâng vâng. Cái này được 1 cân đi ạ. Để cháu cân. Bà được 1 cân này là 10. Lấy rồi là cảm ơn ạ. Vâng ạ. Chú ơi mua đỗ đi ạ. Anh ơi mua đỗ đi ạ. Đỗ rồi. Vâng ạ. Đỗ này bán bao tiền 1 cân đấy? Em bán 1.000 1 cân anh ạ. Để anh 1 cân. Anh hướng để em bác ạ. Đỗ này em vừa mới hái nên là tươi lắm anh ạ. Còn lần này anh lấy nốt nhé. Lấy hết cho anh. Chỗ này của anh hơn 1 cân, em lấy 1 cân trống. Của anh 10.000 ạ. Dạ. Cảm ơn anh ạ. Báo xong đỗ rồi, bây giờ mình sẽ về thôi. Cái này bán đắt hỏng quá, nhiều người thích mua nên là bán nhanh. Em cảm ơn nhé, em về đây ạ. Vâng ạ.
Ừ. Hôm nay trời oi nóng bức quá. Thơm quá, chắc là chín rồi đấy. Mình đi để đĩa gấp lại.
cơm một mình rồi. Biết bao giờ mới đến cuối tuần để em thi về. Xe. Ở ngoài kia cũng dâm mát rồi, mình bê bàn ghế ra, ăn nữa ngồi ăn cơm cho nó thoáng mát. Ở trong này nắng quá.
cái này lớn. Đỗ này ngon ngọt thật đấy. Lu lu lu. Ngon quá.